ngày cuối cùng để cho các đơn vị, các gian hàng setup, và ngày mai thì sẽ là ngày chính thức để cho tất cả các đơn vị trình làng và khai mạc của triển lãm Pro Sound năm nay. Và đây chúng ta đang có hai phía cánh gà, một bên trái và một bên phải, và để cho các đơn vị demo các dàn live array. Và theo cảm nhận của em, đứng từ phía giữa trung tâm thì ở bên này sẽ quy tụ những cái dàn array chất lượng hơn hẳn, và tiêu điểm ở đây có sự xuất hiện của L Acoustic, gọi là LA. Thì quý vị có thể nhìn thấy rằng từ cái thiết kế nó đã tạo nên sự khác biệt. Và bên cạnh L Acoustic cũng là một cái đối thủ duyên nợ, đó chính là B&B Audio Technic. Đây là hai cái gương mặt sáng giá nhất của triển lãm ngày hôm nay. Ngoài ra thì chúng ta cũng sẽ có Học-in Audio, cũng là một con lớn trong ngành sự kiện cũng như là các sản phẩm KTV. Còn lại là sẽ là các gương mặt đến từ Chinese, China, đến từ những nhà thầu và các nhà cung cấp của Trung Quốc. Đó. Còn những cái này thì lát nữa em sẽ đi qua để cho mọi người một số gương mặt rất là mới và có lẽ sẽ quen thuộc với anh em Sài Gòn hơn. Có một điểm rất hấp dẫn ở triển lãm lần này, đó chính là ngoài việc quy tụ những cái thương hiệu lớn trên thế giới về các sản phẩm âm thanh ra, thì còn có sự xuất hiện của những soundman hàng đầu thế giới, và họ đang setup ngày mai sẽ trình diễn những cái tinh hoa, những cái thế mạnh của các nhãn hàng để thu hút khán giả, những nhà nhập khẩu và những đơn vị bán lẻ.